Xin chào các con giời thích hit nữa. Bộ WT 100 này sẽ bao gồm các nhân vật Yamato, Ro, Boa, Luffy, Sabo, S và Carrot. Hôm trước thì mình đã có lên một em Yamato. Có Yamato mà không có S thì đúng là sai lầm. Em S này thì là giải D của bộ Ichiban Kuji One Piece. WT 100 tưởng niệm hải tặc vĩ đại 100 được xem do Eiichiro Oda vẽ. Điểm đặc biệt của bộ này là có bức tranh ở đằng sau. Tôi không biết là liệu có ghép được vào với nhau hay không. Bộ cả 7 con mà đứng cạnh bên nhau thì cũng ra gì đấy. Mình hiện tại đã sưu tập được 3 em Yamato, Luffy, S. Theo như mình khảo sát ở các cửa hàng thì có vẻ như Yamato là đắt nhất đấy. Anh em nào cũng đang học tập và làm việc ở tại Fukuoka, ngoài chuỗi cửa hàng Book Hop hay là Surugaya thì có những cửa hàng nào chuyên mua bán và trao đổi các loại fix thì anh em hãy chỉ tôi nhé.